Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến mới nhất của mục thần ký, tử địch chuyên kiếp của tần mục là Ban Công Thố vừa chính thức xuất hiện. Vị đại tôn 19 kiếp luân hồi này khét tiếng với biệt danh đệ nhất đào tẩu và chuyên gia né combat. Vậy, bạn có biết kể từ khi chạm trán tần mục, cuộc đời của Ban Công Thố đã lên bờ xuống ruộng và bi thảm đến mức nào không? Nhờ buff từ 19 kiếp trước, Ban Công Thố sở hữu profile cực khủng. Kiếp sống thứ 6 và 7, hắn là đạo chủ đạo môn, kiếp thứ 8 lại tu Phật ở Đại Lôi Âm Tự, sang kiếp thứ 9, hắn chuyển thế thành nữ nhân, gia nhập Lệ Sư Cung. Kiếp 10-11 lại bái vào Tiểu Ngọc Kinh và Thiên Thánh Giáo. Hầu như mỗi kiếp sống hắn đều học được công pháp cao tầng và giữ chức vụ chủ chốt tại các thế lực. Hiện tại, trong kiếp thứ 20, hắn hóa thân trong hình hài hoàng tử Thảo Nguyên Ban Công Thố 13 tuổi. Bên ngoài là visual ưa nhìn, bên trong là linh hồn vạn năm với cảnh giới lục hợp. Nói chung, hắn đã học full option các loại thần thông, nhưng theo tần mục thì chỉ là copy paste, không có con đường riêng nên mãi mãi không lên top server. Hệ tư tưởng lớn nhất của hắn chính là chạy bo. Kiếp này, mục tiêu của hắn là tu bổ thần kiều để thành thần. Sau khi chuyển thế, hắn đến Duyên Khang học hỏi với thân phận là sứ giả Man Địch Quốc, nhưng vừa tới đã bị Bá Sơn tế tiểu trách va. Bởi thế, Bá Sơn liền để tần mục đến dò xét Ban Công Thố. Thế nhưng, con báo tần mục lại đến khiêu khích, tiện tay tiễn hai đại phu đi theo Ban Công Thố về trời. Chứng kiến một màn này, Ban Công Thố vẫn rất chill. Đây là một phản ứng quá bất ổn với một cậu bé 13 tuổi. Hắn còn flex mình là lão quái vật chuyển thế, đồng thời kể lại vô số trải nghiệm tiền kiếp, bao gồm cả việc từng là đệ tử Thiên Thánh Giáo. Nghe xong, tần mục ngạc nhiên nhưng cũng không quên mục đích chính là thăm dò thực lực đối phương. Cả hai chính thức test chiêu. Tần mục múa một đường nhân hoàng kiếm pháp, Ban Công Thố bị ăn hành ngập mặt, phải dùng combo thủy độn và thổ độn biến hình ngay lập tức. Đáng báo hơn, về nhà hắn liềm mách thượng thương xuống dí tần mục. Không lâu sau, Ban Công Thố tìm được bảo thuyền Vô Ưu Hương, ai ngờ tần mục đã ở đó cắm cọc sẵn. Hóa ra, đây là cái bẫy của thần ma. Thấy Ban Công Thố bước lên, tần mục liền chơi trò gấp lửa bỏ tay người, la lớn tên hắn. Cả hai bắt đầu màn đổ vỏ kinh điển, chỉ trỏ nhau là người của Vô Ưu Hương, khiến thần ma cũng hoang mang không biết ai mới là thật. Cuối cùng, thần ma quyết định giữ cả hai lại để cùng lái thuyền đến Vô Ưu Hương. Chớ trêu thay, cả tần mục và Ban Công Thố đều không biết Vô Ưu Hương ở đâu, đành nhắm mắt đưa chân cho thuyền đi trước tính sau. Cho đến khi thần ma trên thuyền bị một pho tượng đá sống lại tấn công, Ban Công Thố và tần mục lại lao vào cuộc chiến giành quyền kiểm soát bảo thuyền. Rốt cuộc họ đánh nhau đến kiệt quệ, mặc cho bảo thuyền trôi dạt về phía Udo. Đối mặt phong ba bão táp, cả hai quyết định tạm thời đình chiến, nhưng giang sơn dễ đổi, bản tính khó rời. Vừa xuống thuyền, Ban Công Thố lật mặt, dùng bái hồn pháp, một tà thuật biết tên là có thể hạ sát đối phương để hạ tần mục. Có điều, hắn không ngờ tên của tần mục cũng không phải tần mục mà là Tần Phượng Thanh. Tiếp đến, trên thuyền xảy ra rất nhiều chuyện. Trong lúc tần mục gặp được phụ thân mình thì Ban Công Thố lại khoáng được vô số bảo vật và cổ tịch quý hiếm. Sau đó, Ban Công Thố quay về Hoàng Kim Cung, triệu tập các vu sư để giải mã cấm chế trong cổ tịch, hòng tìm ra phương pháp tu bổ thần kiều. Hắn mừng rỡ đến phát cuồng, tin rằng hy vọng thành thần đã trong tầm tay. Nhưng niềm vui chưa được bao lâu, trong trận đại chiến giữa Diên Khang và Thảo Nguyên, tần mục đã liên thủ với lão quẻ để cuỗm sạch bảo vật mà Ban Công Thố lấy được trên thuyền. Không chỉ vậy, Thảo Nguyên còn bị úp sọt, Ban Công Thố quyết định hạ lệnh bỏ thành, đồng thời gieo rắc vu độc khắp nơi với ý đồ hiểm độc là đầu độc binh sĩ Diên Khang. Thế nhưng việc này cũng sẽ hạ sát cả dân du mục vô tội, mặc cho các đại vu can ngăn, hắn vẫn ngoan cố, cuối cùng gây ra cái kết thảm thương cho hàng triệu người dân Thảo Nguyên. May mắn thay, quốc sư đã kịp thời tiến vào Thảo Nguyên để hóa giải vu độc, săn bằng Hoàng Kim Cung và lấy mạng Vu Tôn. Đáng tiếc, Ban Công Thố đã nhanh chân tẩu thoát trong đêm, lẩn trốn vào sa mạc Dược Hỏa. Ôm hận trong lòng, Ban Công Thố miệt mài tu luyện, hắn tu lên thất tinh thì tần mục lại tìm đến gây chuyện, ra tay đánh hắn trọng thương. Ban Công Thố lại phải độn thổ chạy trốn đến Tây Thổ Trấn Thiên Cung. Nhưng hắn đi đến đâu, tần mục đều tìm ra đến đó. Tần mục và quốc sư công phá đến tận Trấn Thiên Cung. Quốc sư kết liễu lão tổ Trấn Thiên, còn tần mục trực tiếp đối đầu với Ban Công Thố. Hắn luôn rơi vào thế hạ phong, nhiều lần tìm cách tẩu thoát nhưng đều bị tần mục chặn lại. Biết không thể địch lại, Ban Công Thố đành dùng một bí mật đổi mạng. Hắn tiết lộ nguồn gốc của bái hồn pháp, hóa ra thần ma mà hắn triệu hồi chính là Khôi Ngô Thần, sư tôn của hắn. Hắn đã lén ám hại sư tôn, giấu lục thân ở núi Đại Khư Dương, còn nguyên thần giam cầm ở núi Đại Khư Âm, rồi lợi dụng chính nguyên thần của sư tôn để sáng tạo ra bái hồn vu pháp. Chỉ cần gọi đúng tên, đối phương sẽ lập tức hồn phi phách tán. Sau khi tiết lộ bí mật, Ban Công Thố giữ được mạng nhưng bị tần mục chém đứt nửa cái chân. Hắn đành gắn một chiếc chân gỗ để thay thế, nhưng mà tránh vỏ dưa lại gặp vỏ dừa. Trên đường đi, Ban Công Thố lại đụng phải Tinh Ngạn, một kẻ chuyên đi thu thập các bộ phận của vô số cao thủ, ví như mắt của người mù, chân của người què cũng là do Tinh Ngạn lấy. Khi đó, Tinh Ngạn với bản tính hiếu kỳ đã thẳng tay bẻ gãy chiếc chân gỗ của Ban Công Thố, chỉ để xem vết thương có phải do tần mục gây ra không.
Ban công tố phải nén đau kể lại câu chuyện về Khôi Ngô Thần. Tinh Ngạn nghe xong cũng nổi lòng tham với nguyên thần hùng mạnh đó. Thế là Ban công tố liền dẫn Tinh Ngạn đến Âm Sơn với ý đồ để Tinh Ngạn và Tần Mục tranh giành, còn mình thì tọa sơn quan hổ đấu. Nhưng khi đến nơi, nguyên thần đã sớm bị Tiểu Như Lai của Tiểu Lôi Âm tự thu phục. Tinh Ngạn nổi trận lôi đình, chém đứt nốt chiếc chân còn lại của Ban công tố. Hắn đau đớn lăn lộn trên đất, cuối cùng phải gắn nốt chiếc chân gỗ thứ hai để đi lại. Sau đó, Ban công tố dùng vu pháp để định vị nguyên thần của Khôi Ngô Thần và cả hai cùng tìm đến Tiểu Lôi Âm tự. Nhưng khi Tần Mục trông thấy hai chiếc chân gỗ dị dạng, một bên co một bên duỗi của Ban công tố, liền tung một kiếm khí chém đứt cả hai. Ban công tố uất hận ngút trời nhưng không dám hé răng. Về sau, trong lúc Tinh Ngạn đại chiến với Khôi Ngô Thần, Tần Mục thừa cơ cuộn mất chiếc gương của hắn rồi bỏ chạy. Ban công tố thấy thế cũng vội ôm một chiếc hộp khác chạy thục mạng. Kết quả, hắn cùng Tần Mục và Long Béo bị cuốn vào dòng thời gian xuyên không về thời đại Thượng Hoàng 4 vạn năm trước và gặp được thiếu nữ Long tộc Bạch Cửu Nhi. Gia tộc của nàng vừa bị thiên đình diệt vong, hai người họ bất đắc dĩ phải hộ tống người dân chạy nạn về phía đông. Mãi đến rạng sáng, Ban công tố và Tần Mục lại bị một lực lượng bí ẩn kéo trở về sa mạc. Tần Mục hôm nay cảm thấy mình cần tịnh tâm, không muốn tạo nghiệp, thế nhưng nghiệp tự tìm đến. Thấy Ban công tố vừa lén lút lắp ráp lại cái chân mới, Tần Mục hiếu kỳ liền chém đứt luôn cho nó chắc. Thế là Ban công tố chỉ còn một chân, lủi thủi nhảy lò cò biến mất và không quên đe dọa lần sau gặp lại sẽ lấy mạng Tần Mục. Ít lâu sau, Ban công tố lại chạm mặt Tần Mục đang đi cùng một thiếu niên Long tộc. Hắn lầm tưởng Tần Mục bắt cóc Long Tể nên đã huy động cao thủ Thanh Long thôn đến vây bắt. Ai ngờ Long tộc và Tần Mục lại là chỗ thân quen. Thấy tình thế toang quắc, Ban công tố lập tức bật chế độ chạy bo, thế nhưng kỹ thuật chạy bo của Ban công tố không bằng Hàn Lập, cho nên hắn vẫn bị Tần Mục chém đứt thêm một chân nữa. Về sau, Ban công tố chính nhờ kỹ năng đào tẩu có 102 của mình mà cứu được Xích Khê của Xích Minh thần tộc và được truyền thụ tuyệt học vô lậu đấu chiến thần công. Tu luyện thành công, hắn mọc ra 3 đầu 6 tay, tự tin có thể đánh bại Tần Mục. Kết quả, khi đến Duyên Khang vẫn bị Tần Mục cho ăn hành ngập miệng. Sau này, Ban công tố được về Diên Khang làm đại tế tiểu, chắc là dạy môn vu pháp đại cương và nghệ thuật tẩu thoát nâng cao, bởi thuật chạy trốn của Ban công tố vẫn là vô địch thiên hạ, ngay cả Tần Mục cũng phải ngả mũ bái phục. Khi thần ma của Vô Thượng Thiên xâm lược huyền không giới, cuộc đời Ban công tố cũng đi đến hồi kết. Lúc đó, Xích Minh thần tử đã dẫn tộc nhân di tản. Ban công tố phải một mình chạy trốn, đối mặt hàng trăm thiên thần truy sát, hắn vẫn chạy về được Diên Khang. Trên đường còn gặp một ông trùm của Ngọc Kinh chặn đường, hắn vẫn lách được. Thế nhưng, sau khi thoát thân, để giúp đỡ tộc nhân của Nhân Hoàng hộ tống bá tánh, hắn đã chiến đấu và hy sinh dưới tay Vô Thượng Thiên. Bạn có hài lòng với cái kết này không? Comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.